Xin chào tất cả các bạn, mình là Quỳnh Nga, Giám đốc Học viện Natalie PIMU and Academy. Chủ đề ngày hôm nay Quỳnh Nga muốn chia sẻ với các bạn đó chính là những bệnh lý phổ biến thường gặp ở trên môi. Và Nga tin chắc rằng đây là một kiến thức vô cùng quan trọng mà tất cả những người làm nghề phun xăm như chúng ta đều nên biết. Và không chỉ vậy, kể cả những khách hàng cũng nên nắm được để chúng ta sẽ có hướng phòng ngừa cũng như là điều trị khi mà mắc phải nhé. Khi khách hàng gặp phải cái tình trạng như vậy sẽ thường hay có suy nghĩ rằng là vì mình đi phun môi cho nên mình mới bị như vậy, và chuyển hướng sang tâm lý là đổ lỗi cho người thợ phun xăm. Và với những người làm nghề phun xăm mà chưa có nhiều kinh nghiệm, khi gặp phải những tình huống như thế này thì cũng sẽ cảm thấy vô cùng hoang mang, lo lắng, và thậm chí có một số bạn còn có suy nghĩ là muốn bỏ nghề vì quá là sợ. Vậy thì khi mà chúng ta bị mắc các cái mụn nước, mụn rộp này thì nguyên nhân có phải đến từ phía người thợ phun xăm hay không ạ? Câu trả lời là không. Nguyên nhân đến từ phía khách hàng. Khách hàng đã mang trong mình sẵn cái con virus có tên gọi là virus herpes. Virus herpes này rất âm thầm nên không phải khách hàng nào cũng biết rằng mình đang có sẵn virus herpes ở trong người. Bởi vì sao? Bởi vì nó rất dễ lây lan. Chúng ta có thể dễ dàng bị nhiễm virus herpes đơn giản chỉ bởi khi mà chúng ta uống chung cốc, ăn uống chung, hay là khi người mà đang mang trong mình virus herpes. Virus herpes không phải là một loại virus nguy hiểm. Tuy nhiên khi mà đã sở hữu con virus herpes này thì vĩnh viễn chúng ta sẽ không thể loại bỏ được virus herpes, mà nó sẽ tồn tại mãi mãi trong suốt cuộc đời của chúng ta và sẽ gây ra các tình trạng mụn nước và mụn rộp khi mà cơ thể quá căng thẳng, stress, cơ thể mệt mỏi, cơ thể có sức đề kháng yếu, hoặc là khi mà chúng ta đi phun môi vừa tác động rất là nhiều mũi kim tạo xâm lấn ở trên bề mặt da môi, cũng sẽ rất dễ gây ra các cái tình trạng mụn nước này nếu như chúng ta không biết cách phòng tránh và ngăn ngừa hợp lý. Điều đó có nghĩa là gì? Có nghĩa là cho dù bạn có phun môi hay không đi chăng nữa, nếu như trong cơ thể của bạn đã tồn tại sẵn virus herpes thì một ngày đẹp trời virus herpes vẫn có thể thức dậy và hỏi thăm bạn rằng mày đang không khỏe có đúng không, và gây ra những cái tình trạng mụn nước, mụn rộp ở trên môi các bạn đấy. Như Nga đã nói thì phun môi không phải là nguyên nhân gây ra các cái tình trạng mụn nước và mụn rộp ở trên môi. Tuy nhiên nó cũng là một chất xúc tác đánh thức con virus herpes đang ngủ yên trong cơ thể của khách hàng nếu như khách hàng đang sở hữu con virus này. Điều đó có nghĩa là gì? Có nghĩa là chúng ta cần phải có các cái biện pháp phòng ngừa phù hợp để giúp cho khách hàng không bị lên mụn rộp, mụn nước. Và virus herpes là một loại virus rất âm thầm, cho nên không phải khách hàng nào cũng biết là mình có mang trong mình virus này hay là không. Chính vì thế khi mà chúng ta làm môi cho khách thì chúng ta nên cho khách uống một loại thuốc kháng virus, đó chính là thuốc acyclovir. Nhắc tới đây thì Nga tin chắc rằng cũng có rất là nhiều bạn làm nghề phun xăm đã biết đến một cái loại thuốc rất phổ biến là acyclovir này rồi. Tuy nhiên Nga vẫn nhận thấy rất là nhiều bạn gửi cho Nga những cái thắc mắc, băn khoăn, nói rằng là cho dù khách hàng của các bạn đã uống acyclovir nhưng vẫn cứ bị lên mụn nước, thậm chí là có những người còn bị nặng hơn. Vậy thì nguyên nhân nào khiến cho việc sử dụng thuốc acyclovir không hiệu quả? Nguyên nhân đến từ những lý do sau đây. Thứ nhất, đó chính là acyclovir sẽ hiệu quả nhất khi mà chúng ta uống càng sớm càng tốt. Nếu như khách hàng ngay sau khi làm môi xong mà uống ngay acyclovir thì sẽ ngăn ngừa vô cùng hiệu quả tình trạng bị mụn nước gây nên. Tuy nhiên, không phải khách hàng nào cũng uống ngay sau khi làm môi, mà rất nhiều khách hàng chờ cho tới khi mà bị phát ra rồi, bị mụn rộp, mụn nước rồi mới sử dụng acyclovir. Thì khi sử dụng acyclovir ở giai đoạn này thì hiệu quả của thuốc đã bị suy giảm, khiến cho tình trạng bệnh của khách hàng trở nên dai dẳng và khó có thể điều trị khỏi được hơn. Thứ hai nữa, đó chính là khách hàng có uống thuốc, tuy nhiên lại không uống cố định vào một thời gian trong ngày, uống giờ giấc rất là lung tung, khiến cho cái hàm lượng thuốc ở trong cơ thể nó không có được ổn định, dẫn tới việc virus
herpes không được điều trị dứt điểm. Và thứ ba nữa, đó chính là gì ạ? Khách hàng thường khi mà uống thuốc vào thấy tình trạng thuyên giảm đỡ và không thấy các biểu hiện mụn rộp, mụn nước nữa rồi thì đột ngột dừng thuốc mà không uống đủ liều, dẫn tới việc virus herpes bỗng nhiên lại quay trở lại và gây ra những cái tình trạng nặng hơn. Khi đã bị quay trở lại như thế này rồi thì việc các bạn dùng acyclovir đương nhiên sẽ bị nhờn thuốc và hiệu quả sẽ rất là kém, dẫn tới việc là virus không có được điều trị triệt để và mụn nước trở nên rất dai dẳng, rất khó chịu, mất thẩm mỹ nữa nhé. Tóm lại là cần uống acyclovir càng sớm càng tốt. Ngay sau khi làm môi xong là phải uống acyclovir luôn, hoặc là thậm chí chúng ta có thể uống acyclovir trước ngày phun xăm 1 ngày để đảm bảo hiệu quả. Và đương nhiên rồi, nên uống vào 1 giờ cố định trong ngày và uống đủ liều 5 ngày, kết hợp với vệ sinh môi thường xuyên sạch sẽ để đảm bảo hiệu quả phòng ngừa lên mụn herpes ở trên môi các bạn nhé. Còn trong trường hợp mà mụn herpes vẫn cứ xuất hiện trên da môi thì sao? Thì ngoài việc chúng ta cần sử dụng các cái sản phẩm uống acyclovir thì còn kết hợp với các cái sản phẩm bôi tại các nốt mụn nữa, và sẽ phải duy trì việc uống thuốc cho tới khi nào mà chúng ta khỏi hẳn. Thêm một trường hợp nữa đó chính là khi mà khách hàng quá là chủ quan, để tới khi mà mụn nước rất là nặng và lây lan rồi mới nghĩ tới các cái biện pháp điều trị, thì lúc này việc uống acyclovir thôi là không đủ. Ngoài việc uống acyclovir cần phải làm sạch môi bằng dung dịch muối cồn pha tỷ lệ 50-50, sử dụng cồn đỏ Providin các bạn nhé. Pha tỷ lệ 50-50, vệ sinh da môi sạch sẽ, kết hợp với uống acyclovir, bôi acyclovir, và ngoài ra phải kết hợp sử dụng thêm các loại thuốc kháng sinh, kháng viêm nữa thì mới có thể khỏi hẳn được. Cũng là một bệnh lý rất phổ biến, đó chính là bệnh lý về mụn hạt Fordyce ở trên môi. Vậy thì có phương pháp nào để điều trị được hạt Fordyce này không các bạn? Câu trả lời là các bạn thấy video này của Quỳnh Nga có hữu ích với các bạn không ạ? Nếu các bạn thấy thực sự hữu ích thì đừng quên like, subscribe và theo dõi các kênh của Quỳnh Nga nhé. Và các bạn cũng đừng quên comment cho Nga biết những cái chủ đề tiếp theo mà các bạn muốn Quỳnh Nga chia sẻ nhé. Cảm ơn các bạn đã theo dõi video. Hẹn gặp lại các bạn ở những video tiếp theo. Bye bye!